Giải thoát Giải thoát là thoát não phiền, thoát tâm, tà kiến, đạo điên, mê lầm, lắng lòng, nghe dịu, pháp âm, hiểu ra sự thật, mê lầm, tiêu tan. Khi xưa phiền não ngập tràn, tu tâm phiền não muôn ngàn vơi đi. Khi xưa tràn ngập sầu bi, tu tâm vơi bớt sầu bi não phiền khi xưa tâm trí đảo điên xả cho là thật não phiền sinh ra tham lam sân hận bao la tu tâm giải thoát bao la khổ sầu khi xưa tội lỗi thâm sâu chết vào địa ngục mà chầu diêm phương chìm trong khổ não miên trường tu tâm giải thoát Khỏi đường tự sinh, tu tâm xóa sạch vô minh, tu tâm giải thoát tự sinh luân hồi. Giải thoát hương Hương thơm giải thoát tự sinh, là hương bất tử, vô sinh siêu phàm. Thoát tham sân hận ngu si, bao la phiền não, u bi thoát rồi chỉ còn an tịnh mà thôi chỉ còn trí tuệ sáng soi cụ trường chỉ còn chân lý tỏa hương chỉ còn giác ngộ biết đường lạc an hương thơm giải thoát tỏa lan không lưu dấu vết trần gian không màng giải thoát tri kiến hương tri kiến, giác ngộ, tỏ lan, tuệ tri, thánh đế, thoát ngàn, tử sinh, đoạn trừ, phiền não, vô minh, ngộ ra sự thật, về mình xưa nay. Vô thường, vô ngã, thân này, cái thân năm uẩn khổ thay, muộn phiền, xưa nay tri kiến, đảo điên, khổ cho là lạc, xả thì tưởng chân tu tâm giác ngộ dần dần thoát tâm tà kiến lạc lầm tiêu tan giải thoát tri kiến tỏ lan là hương chánh xác, xóa tan mê tà